Ngồi đây. Thôi bố ăn đi. Ăn nhiều có tiểu đường thế kì sao ăn đi. Thái hài cái này ngọt. Kìa tóc con kìa. Đi về nhá. Đi về nhá. Ừ, đi về. Đi về. Đi về. Còn chú nhớ nó lại đòi. Ừ. Cắn vợi nó đi một tí đi. Eo ơi, cái mi thảo nhờ cho bố kem kìa. Đi guốc mấy phân nhỉ? Tôi đi về rồi. Về thôi. Bye bye. Tạm biệt gấu. Bye bye gấu. Không ăn thì đưa đi mẹ ăn cho. Bye bye. Xinh gái nhất tỉnh Thái Bình. Chết dở rồi. Mid-ray.